hàng Phú Hương ha. Đây là website bên em, cửa hàng phú hương.com. Số điện thoại hotline bên em là 0967 100 003. Thì hiện nay cái Zalo nó đang có cái chương trình nó chống spam hay gì đó, thì có rất là nhiều anh em nhắn tin nhưng mà trả lời không có hết được, nhưng trả lời nhiều quá thì nó bật cái chế độ spam á, thì không có trả lời được. Nên là anh em nào có nhu cầu mua hàng hay liên hệ đó thì vui lòng gọi trực tiếp cho em hoặc là nhắn tin SMS qua cho em ha. Đấy, còn khi nào mà anh em đặt hàng, chốt hàng xong rồi bên em sẽ chủ động kết bạn Zalo với anh em, rồi bên em sẽ test máy gửi qua Zalo chứ không có gửi qua người lạ được ha. Rồi hôm nay là ngày 21 tháng 6 thì bên em chỉ lên nhẹ 5 cái máy cưa thôi ha, tại vì lên nữa thì không có kẹp ha. Cái lô ngày hôm qua 10 cái cây cắt cỏ là bữa nay đóng hết trơn luôn nè, 10 cây cắt cỏ hôm qua đó, chỉ có một cây là gửi chành đó. Gửi chành thì em không có chia kiện ra, gửi chành về Bình Dương đó, một cây đây nè, còn nhiều là nguyên đóng nè, là 10 cây cắt cỏ đó ha. Rồi còn đây là cưa ha, thì nói chung là muốn giữ lời hứa với anh em nên là em lên nhẹ 5 cái máy cưa thôi, 4 con Echo, 1 con Shinra, từ nói chung là từ phổ thông cho tới cao cấp chỉ trong 5 con thôi, cũng rất là đơn giản. Và em cũng nói nhanh luôn để chút xíu nữa em còn đi giao hàng nữa nha. Rồi đây là cái bản phong thần ha, anh em nào có nhu cầu mua thì cứ làm theo cái quy tắc này, nhớ là gọi 0967 nha. Có nhiều anh em bấm lộn 0976 là của cái người khác á, không phải số của em nha. 0967 100 003 ha. Rồi tiến hành đặt cọc rồi bên em sẽ chốt máy cho anh em ha. Rồi đầu tiên là cái con số 1 ha, con này là Echo 1234, là toàn bộ là Echo hết. Cái con này là Echo 281 EVL, thì con này là cái cưa tay dài, xích còn rất là dày nha anh em ha, xích máy còn rất là dày luôn đó. Thì giá của nó chỉ là 1,8 triệu thôi, rất là rẻ ha, nó rẻ như cái máy tay cục vậy đó ha. Echo nè đó, máy rất là đẹp ha, cái xích còn rất là dày, quan trọng là cái xích nó dày ha. Thường là bên em xích mà nó quá mòn, nó không có đủ đạt tiêu chuẩn là bên em sẽ thay cái xích mới cho anh em, còn những cái xích mà bên em lên bán cho anh em là đều là xích rất là dày ha. Đấy, tại vì một bộ xích đó là nó khoảng 300-400 ngàn rồi, nếu mà người ta bán cho anh em mà cái xích nó quá mòn đi thì là người ta đã giảm được biết bao nhiêu chi phí rồi. Do đó cái giá khi mà anh em mua cái máy cũ á thì ăn thua là mình coi cái cách phân tích, với lại coi cái tầm giá, nếu mà mình thấy ưng thì mình mua thôi ha. Cái giá nó không cố định được, ví dụ bữa nay giá này qua bữa sau nó cao hơn 100 ngàn, hay qua bữa sau nó cao hơn 200 ngàn, hoặc là bữa sau nữa có khi nó giảm nữa, nó cũng vô chừng lắm ha. Rồi con này có giá 1,8 triệu anh em nha. Anh em nào mua về mà cưa gia đình hoặc là cưa củi đồ này kia thì con này là đáp ứng ok nha. Đấy, 1,8 triệu. Rồi kế tiếp là cái con số 2, con này là chùm luôn, con này là chùm cuối của cưa củi, cưa gia đình ha. Con này thì đợt trước nó sẽ có là 302, con này đợt này nó ra là 304, thì máy nó lớn hơn chút xíu, thì nó là chùm trong mấy cái dòng cưa củi luôn á ha. Xích nó cũng rất là dày nè anh em thấy không, nó xích rất là dày, rất là đẹp ha. Máy bên em thì thường là xài xích phải đạt tiêu chuẩn mới bán cho anh em ha. Nó xích rất là dày và rất là sáng luôn đó, anh em thấy không, còn rất là sắc cạnh ha. Đó, đây là cái máy Echo ha, Echo 304, nó là nồng nằm nè, còn cái chữ Echo mờ ha, Echo đây nó dập chìm ở trên này luôn. Thì cái con này giá 2,1 triệu, rất là đẹp nha. Cái này thì nó chỉ là cái trắng tay cầm thôi chứ không phải là cái phanh ha. Đó, cái trắng tay cầm lật tới lật lui nhìn tiếu ha. Đó, rồi lọc gió nó nằm ở đây, công tắc nằm ở đây nha, chụp giật, xăng pha nhớt, cái lam nha. Cái nắp nè còn rất là đẹp ha, chưa có mòn gì hết, còn chữ rõ ràng. Đấy, còn cái xích thì cực kỳ đẹp luôn, cái lam này gần như giống như cái lam gương luôn đó nè. Đó, rất là đẹp nha. Con này là 304, con này thì nó tầm khoảng 4,5 kg à, 4,5 kg 5 kg à. Cái vỏ nó hoàn toàn là bằng nhôm ha. Đấy, cái mặt đít của nó nè. Đó, máy rất là đẹp nha, cái đít nó chưa có chạy gì nhiều hết á. Đó, tại vì nó cái đít của nó là bằng nhôm đó, nếu xài mình kéo tới cái lui nó mau chạy nó nhiều lắm, nhưng mà máy này còn rất là đẹp ha. Rồi giá nó là 2,1 triệu ha. Kế tiếp là cái con số 3, con này là nòng đứng Echo, con này là Echo 281 ha. Thì cũng là cái phân khúc là cưa gia đình, máy cỡ tầm trung ha, nhưng mà nó là cái con tay dài, và đặc biệt của nó là máy nòng đứng. Máy nòng đứng thì nó sẽ tục bô lên, cái công suất của nó chạy nó bốc hơn mấy cái máy nòng nằm hơn chút xíu ha, nó khoảng 10%. Thì nó cũng nôm na giống như là mình chạy xe số với xe côn tay vậy đó, thì cái cảm giác chạy nó sẽ phấn khích hơn ha.
Cái máy này thì cái lam nó cũng đẹp hơn nữa nè, cái chữ Echo còn có thể đọc được và khá là rõ nét. Cái lam cái này cái chữ nếu mà hoàn thiện so với cái lam mới là nó còn được khoảng 80% về cái độ đẹp nha. Echo đây nè, nó anh em lại nhìn cái phần xích nữa ha. Cái con này thì nó nhảy lên nó xài cái xích chung ha, còn hai con này thì nó xài xích chuột. Xài xích chuột thì cái đường cưa của mình khá là đẹp ha, rất là đẹp, nó ít hao gỗ. Ví dụ như mình cưa để cưa mà củi đó thì cái xích chuột là nó rất là ít hao gỗ, đường cưa nó đẹp, nó ít hao gỗ thì mình sẽ có lợi thế hơn. Còn cái xích chung này thì nó cưa nó sẽ rất là nhanh nhưng mà nó sẽ hao gỗ hơn cái hàng xích chuột ha. Lưu ý cho anh em vấn đề này ha. Rồi nhưng mà nó cũng không nhiều, nếu mà mình cưa ít thì nó cũng không nhiều đâu. Còn ví dụ như mà mình cưa ví dụ một cái nhánh cây hoặc cái cành cây gì mà cỡ cái đường kính như cái tay cầm đen này đi thì xích chuột với xích cưa nó sẽ, mình cưa cái là mình thấy liền cái đường cưa nó cái hàng hao gỗ với hàng không hao gỗ thấy liền ha. Còn anh em nào chưa hiểu chưa lăn tăn thì bấm gọi cho em đi, em tư vấn cho nha. Rồi đây là cái nắp xăng pha nhớt nè, anh em thấy không? Cái nắp này á, một là mình dặn tay, hai là mình đưa cái dít dẹt vô mình đây mình xây ra đó, mà anh em thấy không, cái nắp còn rất là đẹp nha, nó chưa có dấu hiệu mà nó bị chày hay là bị mòn hay là gì ha. Đó cái nắp nó bằng nhựa mà ha. Rồi nắp nhớt đây cũng vậy nữa nè, nó rất là đồng bộ ha. Đó cái phần đít nè, hoặc là mấy cái con ốc nè, anh em thấy mấy con ốc không, còn rất là đẹp ha. Đó nó đẹp phần nhựa rồi nó phải đẹp cái phần ốc dít rồi này kia còn rất là đẹp. Đó cái con ốc nè, cái con ốc này là dễ mòn nhất nè, cái con ốc này là hay mở ra mở vô để mình tăng đưa cái xích đó ha. Tại vì thường là nó có cái con ốc ở trên này để tăng đưa xích nè, mà muốn tăng đưa xích con trên này phải xả con này ra, mà dặn tới dặn lui là dễ mòn lắm. Máy rất là đẹp nha. Ở đây nó có cái bơm trợ lực, cái vú bơm luôn ha, để bơm hút xăng lên rồi kéo ra giật máy bóp vô thì là cái này là kéo nè. Này nó không tự động ha, mình phải đẩy vô cái gió. Cái này cái lọc gió nó nằm ở bên đây nè, hình như đúng rồi, lọc gió nằm đây nè, nằm đứng ha, thì cái bô xả nó nằm ở đây. Cái bô cũng còn rất là đẹp nha. Đó bô này zin luôn á. Đó chưa có sơn lại nha, nhìn chưa có sơn lại nha, bô zin của nó đó rất là đẹp ha. Đó rồi cái trắng tay cầm nữa nè, anh em thấy không, cái phần nhựa nè. Đó, em quay chi tiết gì đó cho anh em coi nha. Máy là đã dọn rồi nhưng mà máy nó đẹp theo cái đúng cái chuẩn đẹp của nó đấy, công tắc nữa nè. Đó, rất là đẹp ha. Rồi con này 2,1 triệu nó bằng giá với cái con nằm ha, anh em muốn lấy con nào lấy ha. Rồi kế tiếp là một cái anh trong cái phân khúc Echo nữa, nhưng mà cái con này là máy lớn, con này là Echo 401 ha. Con này thì nó tới 41cc ha. Máy khủng luôn. Cái xích của nó nữa nè, anh em thấy không đấy. Đó lam là lam nối luôn, nó lam nối nha, chứ không phải là lam bị gãy rồi bắt chích vô đây là không phải nha, nó là cái lam nối. Lam nối thì nó sẽ giúp cho tản nhiệt cái đầu lam này rất là tốt nha. Đấy lam nối này là nó chỉ đứng sau cái hàng lam latin thôi, lam latin rồi tới lam nối rồi mới tới lam bánh xe ha. Đó rồi cái này nó có cái mũi ghim để ghim vô gỗ luôn nè anh em, cho đỡ mỏi tay, tức là khi mà mình cưa vô tới đây cái mình đẩy tới cái nữa nó cắm vô gỗ á, mình khỏi phải để tay, mình chỉ cần nữa mà nó đã cắm vô gỗ rồi, mình chỉ cần mình nâng cái đít này vô là cái xích cái đè xuống rồi được cưa gỗ xuống thì nó tiện ha, nó tiện thôi, nó bớt mỏi tay. Đó máy này cũng rất là đẹp, mà con này thì còn được khoảng 90%. Đó còn xuất sắc thì có mấy con này mấy hai con này là xuất sắc nhất nè ha. Con số 1 đó thì cũng được ha, nhưng mà con số 2 với số 3 là đẹp nhất trong lô này ha. Đó con này là 401, anh em nào thích máy Echo mà máy lớn đó thì lấy con này ha, nó 41cc luôn nè, cái thông số nó nè 401 EVL ha, có 5 kg thôi nha anh em. Cái máy to đùng vậy chứ có 5 kg à. Còn máy to đùng này mà 5 kg thì chắc máy này, hai máy này nãy em nói 4,5 kg là nó hơi quá đó, nó chắc cỡ 3,5 kg 4 kg à. Tại vì hai con này nhẹ hơn, con này nó để khối lượng có 5 kg đó, do đó là hai con này là cỡ 3,5 kg 4 kg là rất là nhẹ nha anh em, là xài gia đình là rất là nhẹ ha. Rồi con này cái lam nó để coi bao nhiêu, con này cái lam nó khoảng 4,5 tấc nha ha, 4,5 tấc ha, máy rất là đẹp. Đó cái phần đít đó nè, đó nó là thuộc dòng máy lớn đó. Rồi con này có giá là 3 triệu nha anh em. Mấy cái dòng 401 này thì chạy như máy bay phản lực vậy đó, rất là đẹp. Mấy đợt trước về nó hay bị gãy cái trắng tay cầm này nè, nhưng mà cái lô này về còn rất là đẹp nha, còn nguyên luôn. Đó còn nguyên luôn mà xài lam nối luôn, rất là tuyệt vời ha. Rồi cuối cùng là cái con số 5, con này thì cũng là một cái anh chàng siêu phẩm, nhưng mà siêu phẩm trong cái phân khúc chuyên nghiệp ha, trong cái phân khúc đại gia
trong cái phân khúc máy biết xài máy cưa thì mới mua con này, tại vì giá nó khá là chát nha. Cái con này máy mới ở bên Nhật đó là nó gần khoảng 27 triệu nha anh em, kinh hồn á. Cái máy mới ở bên Nhật là khoảng 27 triệu, tương đương với chiếc Future đó, chiếc xe Future mới nhờ của mình đó. Đó, do đó là dù là máy cũ về tới Việt Nam luôn mình xài là giá nó cũng phải là trên 3 triệu đó. Còn mà anh em mà mua cái máy mà Shindawa 350 mà giá dưới 3 triệu đó, thì toàn là máy tào lao không à, chứ không có cái máy ngon được đâu, đảm bảo với anh em vậy luôn ha. Rồi đây là cái con số 5 Shindawa 350 ha. Đó, máy rất là đẹp nha, máy đã dọn rồi, rất là đẹp luôn đó. Lam là lam Latin luôn nha, lam Latin đó. Con này cái lam của nó chắc cũng khoảng 4 tấc rưỡi nữa đó ha, 4 tấc rưỡi 5 tấc đó. Để chính xác nữa thì sau khi test máy bên em sẽ lấy cái thước đo, bữa nay cái thước mất tiêu rồi, thường là có cái thước em đo ha. Thì cái miếng đan nè, miếng đan từ đây tới đây là 5 tấc đó, anh em tính đi nè. Đó thì cái lam nó cũng khoảng là 5 tấc chứ đâu phải ngắn đâu nha. Máy này máy lớn mà. Ở đây cái núm chỉnh ranti nè nha, núm chỉnh ranti đây, công tắc nè, đây gió. Ở đây thì xăng pha nhớt, ở dưới này là cái lam ha. Đấy. Đó, cái nguyên cái trắng tay cầm rất là to nè ha, to bản nó trắng tay cầm, đưa vô nhìn nó rất là an toàn ha. Đấy. Đó, xích nữa đó nữa nè. Cái con Shindawa 350 này thì gần như 10 con thì 10 con đều xài xích chuột hết nha anh em nha. Và xích của cái con này còn cực kỳ dày luôn nha ha, xích zin theo máy nha anh em nha. Xích này xích zin theo máy nè, còn cực kỳ dày luôn đó. Chủ người ta xài rất là giữ gìn anh em thấy không. Cái xích rất là khó dọn nha, cái xích là rất là khó dọn, nhưng mà cái xích của máy này còn rất là sáng, rất là mới nè anh em thấy không. Tất cả 4 cái máy bên em đều là cái xích còn rất là sáng, xích là rất là khó dọn nha anh em. Rửa dầu rửa xăng hay kiểu gì nhưng mà nó đẹp, nó sáng là nó sáng, còn nó xấu là nó không sáng rồi là rửa không đường nào lên được chứ. Tại vì cưa vô 3 cái gỗ là nó dính vô mấy cái hốc đồ dưới này là rất là khó để rửa nha ha. Nhưng mà máy này sườn rửa lên là cái xích đồ này kia rất là đẹp đó. Nguyên cái ốp nè, mấy cái lưới này cũng rất là dễ vỡ khi vận chuyển về nè, nhưng mà máy này là còn nguyên luôn, nguyên xi luôn, không có bị bể vỡ gì cho chỗ nào chút xíu nào chứ, cực kỳ đẹp đó, rất là đẹp nha. Con này thì nói chung mà anh em nào biết xài hoặc là anh em nào có điều kiện kinh tế mua xài mà xài cho gia đình thì phải nói là cạn lời luôn, không còn gì để nói, tuyệt vời ha. Còn nếu mà anh em có biết xài, anh em thợ rồi thì khỏi phải nói cái dòng này rồi, chỉ việc là lựa là thấy cái máy nào có đẹp hay không thôi là mua thôi, chứ khỏi phải bàn về cái dòng Shindawa này, nó chạy rất là trâu ha. Rồi vậy trong cái lô này chỉ có 5 máy thôi thì lên nhẹ thôi, tại vì đóng từ sáng tới giờ mới xong nguyên cái đống cắt cỏ này nè, đóng đuối luôn, 3 người đóng đó, mà đóng từ sáng tới giờ mới xong đó. Giờ này là 4 giờ chiều rồi anh em nha. Đấy, rồi em chỉ lên nhẹ 5 cái máy cưa để góp phần nào là giải khát cái cơn khát máy cưa của anh em thôi nha. Rồi anh em nào nhanh tay thì đặt hàng liên hệ với bên em nha. Nhớ là cái Zalo nó đang có bị trục trặc chút xíu, nhẹ chút xíu, có gì anh em gọi trực tiếp giùm em ha. Đấy, rồi chào anh em ha, hẹn anh em những video tiếp theo, nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ cho Hương cũng như là cập nhật những mẫu máy về theo ngày tháng ha. Rồi chào anh em ha.